Chào mừng các bạn trở lại với kênh của Sang. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá 10 loài động vật cực hiếm mà ít người từng nhìn thấy. Trái đất vẫn còn vô vàn sinh vật kỳ lạ, tưởng như chỉ có trong truyện cổ tích. Mỗi loài là một minh chứng cho sự sáng tạo của tự nhiên, nhưng nhiều loài đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng. Việc tìm hiểu về chúng không chỉ thỏa mãn trí tò mò mà còn nhắc nhở chúng ta về trách nhiệm bảo vệ đa dạng sinh học. Nếu bạn thích chủ đề này, hãy like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Bây giờ, hãy cùng Sang vén màn bí mật về 10 sinh vật kỳ diệu này. Mở đầu hành trình khám phá đại dương kỳ thú hôm nay, chúng ta sẽ gặp gỡ một sinh vật vô cùng đặc biệt, cá tay hồng. Đây là loài cá có tay thực sự, khiến bất cứ ai nhìn thấy cũng phải ngạc nhiên và thích thú. Thay vì bơi như những loài cá thông thường, vây ngực và vây bùng của cá tay hồng đã tiến hóa thành những bàn tay nhỏ xinh, giúp chúng di chuyển chậm rãi trên đáy biển như đang đi bộ. Với thân hình nhỏ nhắn, màu hồng phần dịu dàng và đôi mắt to tròn long lanh, cá tay hồng trông như một món đồ chơi dễ thương bị lạc giữa lòng đại dương sâu thẳm. Sự xuất hiện của chúng khiến đáy biển trở nên sinh động và đầy màu sắc hơn bao giờ hết. Loài cá độc đáo này chỉ sinh sống ở vùng biển ngoài khơi Tasmania, phía nam nước Úc, ở độ sâu từ 20 đến 40 mét, một khu vực heo lánh, ít người đặt chân tới. Số lượng cá tay hồng cực kỳ hiếm hoi, từng có thời điểm các nhà khoa học tin rằng chúng đã tuyệt chủng hoàn toàn. Tuy nhiên, vào năm 2021, một phát hiện bất ngờ đã mang lại hy vọng khi loài cá này được tìm thấy trở lại sau nhiều thập kỷ vắng bóng. Hiện nay, toàn thế giới chỉ còn khoảng 100 cá thể trưởng thành cá tay hồng. Chúng đang phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng nghiêm trọng do tác động của biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường biển và sự thu hẹp môi trường sống tự nhiên. Để cứu lấy loài cá quý hiếm này, các nhà khoa học và tổ chức bảo tồn đang nỗ lực không ngừng trong việc nghiên cứu, nhân giống và bảo vệ môi trường sống cho cá tay hồng. Họ hy vọng có thể giúp loài cá này phục hồi số lượng và tiếp tục tồn tại trong tự nhiên. Khả năng đi bộ bằng vây là một sự thích nghi tiến hóa kỳ lạ, minh chứng cho sự đa dạng và sáng tạo của tự nhiên. Cá tay hồng nhắc nhở chúng ta rằng đại dương vẫn còn vô số bí ẩn chưa được khám phá, và mỗi sinh vật đều có câu chuyện riêng đáng trân trọng. Cá tay hồng thực sự là một kho báu sống của đại dương, mong manh, quý giá và cần được bảo vệ. Sự tồn tại của chúng là minh chứng cho vẻ đẹp kỳ diệu của thế giới tự nhiên. Hy vọng rằng những bước chân nhỏ bé, chậm rãi của cá tay hồng sẽ mãi mãi in dấu dưới đáy biển xanh, truyền cảm hứng cho chúng ta bảo vệ và trân trọng sự sống quanh mình. Tiếp theo, hãy gặp chuột chui mũi sao, sinh vật với chiếc mũi hình ngôi sao kỳ dị. Mũi của chúng gồm 22 xúc tu thịt, chứa hơn 25.000 cơ quan cầm thụ siêu nhỏ, giúp cảm nhận môi trường xung quanh trong bóng tối. Chúng xác định và ăn con mồi chỉ trong 8 giây, nhanh hơn cả mặt người. Ngoài khả năng đào bồi, chúng còn bơi lội giỏi và có thể ngửi dưới nước bằng bong bóng khí. Chuột chui mũi sao giúp làm tơi xốp đất và kiểm soát côn trùng, đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái. Dù không bị đe dọa nghiêm trọng, chúng vẫn chịu áp lực từ mặt môi trường sống. Đây là minh chứng cho sự tiến hóa kỳ diệu, từ chiếc mũi dị thường thành siêu giác quan. Thế giới dưới lòng đất vẫn còn nhiều điều kỳ lạ cho chúng ta khám phá. Đến đảo Borneo, chúng ta gặp khi vòi, loài linh trưởng với chiếc mũi dài đặc trưng. Ở con đực, mũi càng to càng hấp dẫn con cái, đồng thời giúp khuếch đại âm thanh để giao tiếp và cảnh báo nguy hiểm. Khi voi có bụng lớn chứa hệ tiêu hóa phức tạp, giúp tiêu hóa lá cây và quả chưa chín. Chúng là những vận động viên bơi lội xuất sắc, thường sống gần sông và rừng ngập mặn. Đời sống xã hội của khi voi rất thú vị, sống thành đàn với một con đực đầu đàn và nhiều con cái. Đáng tiếc, khi voi đang bị đe dọa nghiêm trọng do mất rừng và săn bắt trái phép. Bảo vệ khi voi cũng là bảo vệ hệ sinh thái rừng ngập mặn Borneo. Nhiều tổ chức đang nỗ lực phục hồi rừng và nâng cao nhận thức cộng đồng. Hy vọng tiếng kêu và hình ảnh ngỗ nghênh của khi voi sẽ không chỉ còn trong ký ức. Chúng là biểu tượng độc đáo của thiên nhiên Đông Nam Á. Lần xuống biển sâu, chúng ta gặp cá mập yêu tinh, sinh vật như bước ra từ cơn ác mộng. Với làn da hồng nhất, mõm dài như lưỡi kiếm và bộ hàm có thể phóng ra cực nhanh, nó là kẻ săn mồi đáng gờm nơi không có ánh sáng. Mõm của nó chứa các cơ quan cảm thụ điện trường, giúp phát hiện con mồi trong bóng tối. Cá mập yêu tinh là hóa thạch sống, gần như không thay đổi suốt 125 triệu năm. Chúng sống ở độ sâu 200 và 300 mét, cực kỳ hiếm gặp. Số liệu về chúng rất ít, nhưng hoạt động đánh bắt biến sâu có thể đe dọa loài này. Dù vẻ ngoài đáng sợ, chúng là ví dụ hoàn hảo về sự thích nghi với môi trường khắc nghiệt. Biển sâu vẫn còn vô vàn bí ẩn cho con người khám phá. Từ biển sâu, hãy bay lên rừng nhiệt đới Đông Nam Á để gặp thần lan rồng, rồng bay tí hồn. Chúng không thực sự bay mà lượn nhỏ màng da hai bên sườn, có thể lượn xa tới 60 mét. Đuôi dài giúp điều chỉnh hướng, còn màu sắc sặc sỡ trên cánh dùng để giao tiếp và thu hút bản tình. Con đực có yêm hồng màu vàng, thường xòe ra để khẳng định lãnh thổ. Sau khi giao phối,
Con cái đào hồ nhỏ dưới đất để đẻ trứng rồi lại trở về cây. Thức ăn chủ yếu là kiến và mồi, giúp chúng làm chủ tầng tán lá. Dù chưa bị đe dọa nghiêm trọng, nạn phá rừng đang thu hẹp không gian sống của chúng. Bảo vệ rừng là bảo vệ những phi công kỳ diệu này. Thần lan rồng là minh chứng cho sự sáng tạo không giới hạn của tự nhiên. Trở về Việt Nam, chúng ta gặp sao la, kỳ lân châu Á bí ẩn, một trong những sinh vật hiếm hoi nhất hành tinh. Ít ai biết rằng, sự tồn tại của sao la từng là điều không tưởng đối với giới khoa học quốc tế. Được phát hiện lần đầu tiên vào năm 1992 tại dãy Trường Sơn, sao la đã gây chấn động cộng đồng khoa học toàn cầu. Đây được xem là một trong những phát hiện động vật có vú lớn quan trọng nhất của thế kỷ 20, bởi trước đó, người ta chỉ biết đến nó qua những dấu vết mơ hồ và truyền thuyết địa phương. Ngoại hình của sao la vô cùng đặc biệt, trông giống như sự kết hợp giữa linh dương và dê rừng, với bộ lông nâu sẫm, xốc trắng trên mặt và đặc biệt là cặp sừng dài, thẳng tắp xuất hiện ở cả con đực lẫn con cái. Cặp sừng này có thể dài tới 50 cm, tạo nên vẻ ngoài huyền bí, khiến nó được mệnh danh là kỳ lân châu Á. Sao la sống đơn độc, cực kỳ nhút nhát, luôn ẩn mình trong những khu rừng rậm rạp, ẩm ướt của dãy Trường Sơn. Chúng di chuyển lặng lẽ giữa các tán cây, tránh xa con người và các loài động vật khác, khiến việc nghiên cứu về chúng trở nên vô cùng khó khăn. Hầu như chưa ai quan sát được sao la trong tự nhiên. Những hình ảnh hiếm hoi về chúng chủ yếu đến từ bẫy Anh hoặc các cuộc gặp gỡ tình cờ. Mọi thông tin về tập tính, sinh sản, thậm chí cả số lượng cá thể còn lại đều rất ít ỏi và bí ẩn. Ngay từ khi được phát hiện, sao la đã bị xếp vào nhóm cực kỳ nguy cấp do nạn săn bắt bằng bẫy dây và tình trạng mất rừng nghiêm trọng. Môi trường sống của chúng ngày càng bị thu hẹp bởi nạn phá rừng, đe dọa trực tiếp đến sự tồn tại của loài này. Các nỗ lực bảo tồn đang được triển khai khẩn trương, từ việc tháo gỡ bay, tuần tra rừng, đến nghiên cứu nhân giống bảo tồn trong điều kiện nuôi nhốt. Các tổ chức quốc tế và địa phương đang hợp tác chặt chẽ để bảo vệ từng cá thể sao la còn sót lại. Sao la không chỉ là biểu tượng cho sự hoang dã và bí ẩn của dãy Trường Sơn, mà còn là niềm tự hào của Việt Nam trên bản đồ đa dạng sinh học thế giới. Sự tồn tại của sao la nhắc nhở chúng ta về giá trị của thiên nhiên hoang dã và trách nhiệm bảo vệ những loài vật quý hiếm. Hy vọng rằng kỳ lân châu Á sẽ không biến mất trước khi chúng ta kịp hiểu hết về nó. Mọi nỗ lực bảo tồn hôm nay là một tia hy vọng cho tương lai của sao la và cả hệ sinh thái Trường Sơn. Mọi thông tin, mọi bức ảnh, mọi dấu vết về sao la đều là một mảnh ghép quý giá cho khoa học, giúp chúng ta hiểu hơn về loài vật kỳ bí này và góp phần bảo vệ di sản thiên nhiên Việt Nam cho thế hệ mai sau. Đến rừng mây Nam Mỹ hãy chiêm ngưỡng ếch thủy tinh. Loài ếch có bụng trong suốt như kính, bạn có thể nhìn thấy tim, gan, dạ dày của chúng qua lớp da mỏng. Sự trong suốt giúp chúng ngụy trang hoàn hảo trên lá, làm mờ đường viền cơ thể trước kẻ săn mồi. Khi ngủ, chúng giấu 90% tế bào hồng cầu vào gần, tăng hiệu quả ngụy trang, một bí ẩn lớn với khoa học. Ếch Đức canh gác và bảo vệ trùng, một hành vi hiếm thấy ở lượng cư. Khi trùng nở, nòng nọc rơi xuống suối và phát triển dưới nước. Ếch thủy tinh cực kỳ nhạy cảm với biến đổi môi trường, nạn phá rừng và ô nhiễm nước. Bảo vệ rừng và suối là chìa khóa để giữ lại những viên ngọc bích mong manh này. Chúng là minh chứng cho sự kỳ diệu và mong manh của tự nhiên. Tiếp tục đến đồng cỏ Argentina, gặp chuột lang Patagonian Mara, loài gầm nhăm lớn với dáng thỏ, chân nai. Chúng có thể nặng tới 16 kg, chạy nhanh tới 45 km/h để trốn kẻ săn mồi. Mara sống một vợ một chồng, con đực luôn bảo vệ bạn đời, điều hiếm thấy ở loài gầm nhầm. Nhiều cặp đôi cùng nuôi con trong một hàng lớn, tăng an toàn cho con non. Chúng ăn cỏ, có hệ tiêu hóa đặc biệt như thỏ, dành nhiều thời gian gầm cỏ và tắm nắng. Số lượng Mara đang giảm do mất môi trường sống và cạnh tranh với cừu, thỏ rừng châu Âu. Dù trông phổ biến, chúng được xếp vào nhóm sáp bị đe dọa. Mara là ví dụ về tiến hóa hội tụ, phát triển đặc điểm giống thỏ, nai để thích nghi với đồng cỏ. Chúng là phần không thể thiếu của hệ sinh thái Patagonia. Đến Mexico, gặp Axolotl, khủng long 6 sừng với khả năng tái sinh siêu phàm. Axolotl giữ nguyên hình dạng ấu trùng suốt đời, sống hoàn toàn dưới nước với mảng ngoài xòe như bom sư tử. Chúng có thể mọc lại chân, não, tủy sống, thậm chí cả tim và mắt, mà không để lại sẹo. Axolotl là loài vật được nghiên cứu rất nhiều trong y học, đặc biệt là về khả năng tái tạo. Ngoài tự nhiên, chúng đang gặp nguy hiểm cực lớn, chỉ còn sống ở hồ Xochimilco, gần thành phố Mexico. Nước ô nhiễm, đô thị hóa và các loài cá la đang đe dọa nghiêm trọng đến sự sống của chúng. Dù rất nhiều axolotl được nuôi trong phòng thí nghiệm, nhưng ngoài tự nhiên, chúng gần như đã biến mất. Các nhà bảo tồn đang cố gắng khôi phục môi trường sống và nhân giống để thả chúng về tự nhiên. Axolotl thật kỳ lạ, một sinh vật có khả năng bất tử lại không thể tự cứu mình khỏi những tác động của con người. Cuối cùng, hãy đến New Zealand gặp vét kakapo, loài vét nặng nhất, sống lâu nhất và duy nhất không biết bay.
Kakapo là một trong những biểu tượng độc đáo nhất của thế giới tự nhiên, với ngoại hình và tập tính khiến ai cũng phải ngạc nhiên. Kakapo có thân hình mập mạp, lông xanh lục ngụy trang hoàn hảo giữa rừng rậm, khuôn mặt tròn trịa giống cú mèo và mùi hương đặc trưng giúp chúng nhận biết nhau. Đôi mắt to tròn của chúng khiến nhiều người lầm tưởng đây là một loài cú, nhưng thực chất lại là vệt. Dù không biết bay, Kakapo lại có đôi chân cực kỳ khỏe mạnh, giúp chúng leo trèo lên cây và đi bộ hàng cây số mỗi đêm để tìm kiếm thức ăn như quả, hạt và lá cây. Chúng di chuyển lặng lẽ trong bóng tối, tận dụng khả năng ngụy trang để tránh kẻ thù. Mùa sinh sản là thời điểm đặc biệt nhất của Kakapo. Con đực phát ra tiếng kêu vang xa như tiếng trồng, có thể nghe thấy từ cách xa hàng cây số để thu hút bạn tình. Con cái sẽ tự mình làm tổ dưới gốc cây hoặc trong hang nhỏ, chăm sóc và nuôi dưỡng con non một cách tận tụy. Trước khi con người đặt chân đến New Zealand, Kakapo không có kẻ thù tự nhiên nào. Tuy nhiên, sự xuất hiện của mèo, tròn, chuột và các loài săn mồi ngoại lai đã khiến số lượng Kakapo sụt giảm nghiêm trọng, đẩy chúng đến bờ vực tuyệt chủng. Đến năm 1990, thế giới chỉ còn khoảng 50 cá thể Kakapo sống sót, khiến loài này trở thành một trong những loài chim hiểm nhất hành tinh. Các nhà khoa học và nhà bảo tồn đã phải chạy đua với thời gian để cứu lấy chúng. Một chương trình bảo tồn đặc biệt đã được triển khai. Kakapo được di rời đến các hòn đảo không có động vật ăn thịt. Từng cá thể được gắn chip theo dõi và quản lý sinh sản cực kỳ chặt chẽ. Các chuyên gia còn hỗ trợ chăm sóc từng tổ chim, đảm bảo tỷ lệ sống sót cao nhất cho từng chú vết non. Nhờ những nỗ lực không ngừng nghỉ, số lượng Kakapo đã tăng lên hơn 200 cá thể. Dù con số này vẫn còn khiêm tốn, nhưng đó là thành quả đáng tự hào của cộng đồng bảo tồn quốc tế. Kakapo là minh chứng sống động cho việc con người có thể cứu một loài khối bờ vực tuyệt chủng nếu có quyết tâm, kiến thức và sự hợp tác toàn cầu. Mỗi cá thể Kakapo đều được theo dõi sát sao, chăm sóc tận tình như một thành viên trong gia đình lớn của nhân loại. Câu chuyện của Kakapo không chỉ là niềm tự hào của New Zealand mà còn truyền cảm hứng mạnh mẽ cho các chương trình bảo tồn trên toàn thế giới, nhắc nhở chúng ta về trách nhiệm bảo vệ thiên nhiên. Hãy cùng chung tay bảo vệ những sinh vật độc đáo như Kakapo để thế hệ tương lai còn được chiêm ngưỡng và học hỏi từ những câu chuyện kỳ diệu của tự nhiên. Vậy là chúng ta đã khám phá 10 loài động vật cực hiếm và kỳ diệu. Mỗi loài là một câu chuyện độc đáo, minh chứng cho sự sáng tạo và mong manh của tự nhiên. Nhiều loài đang phải đấu tranh sinh tồn trước những mối đe dọa do con người gây ra. Hãy lan tỏa kiến thức, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường và hành động vì tương lai của hành tinh. Bạn biết thêm loài vật kỳ lạ nào? Hãy bình luận bên dưới và đừng quên like, share, subscribe kênh của Sang. Cảm ơn các bạn đã đồng hành. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.